xin chào tất cả các bạn và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với video của shop Kim Chân. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một loại slime, chính là slime sữa đặc có đường. Bây giờ thì mình cũng bắt đầu làm thôi. Let's go. Đầu tiên các bạn chuẩn bị cho mình đồ đựng và đồ khuấy, cái sữa, nước, accelerator. Bây giờ mình cũng bắt đầu làm thôi. Let's go. Mình quên nữa, đó chính là màu. Màu thì shop mình mới về nha các bạn. Đây mình sẽ lấy màu vàng. Đây là chai màu của mình, nó xịu luôn. Không phải mình làm mình xài xong rồi mình để cho mình bán cho các bạn. Đây, mình sẽ cho các bạn xem màu. Mình chưa có bao làm video có giá nữa. Wow, có màu tím về nữa này các bạn. Đó, rất là nhiều màu luôn. Và như là 15 em, hơn 15 em luôn. Bây giờ xin lỗi các bạn nha. Và bây giờ mình cùng bắt đầu làm thôi. Let's go. Sẽ cho cái sữa vào. Cho hết luôn. Mình quên nữa, chúng ta còn cần có hồ nữa nha. Mình sẽ đổ hồ vào. Ở đây mình còn một xíu rồi. Cho vào luôn. Hồi mình đi mua chai khác. Để mình mua chai khác nha các bạn. Các bạn cho mình một tí. Ok, mình mới chạy đi mua hồ đây. Mình quên nữa các bạn. Mình thật lòng xin lỗi các bạn luôn á. Mình sẽ cho như là 2 muỗng hồ đi, 3 muỗng hồ đi, 4 muỗng hồ, 5 muỗng hồ, 5 muỗng hồ luôn. Sẽ khuấy đều. Mình sẽ cho sữa vào tiếp tục. Đó, nửa chai đó các bạn. Rất là ít luôn. Sữa đặc có đường các bạn cho một tí màu vàng vô cho nó giống nha. Sữa đặc có đường thì nó phải hơi đặc tí. Mà không biết cái này mình làm đặc không, tùy theo thôi. Sẽ cho một giọt thôi nha. Ôi trời ơi, đậm qua đi thôi. Trời ơi, đậm thế. Trời ơi. Trời ơi. Sao mà làm sữa đặc có đường được đây. Mình có cách rồi, mình sẽ cho thêm hồ vào. Mình sẽ nhét hết cái đống keo sữa này vào luôn. Lúc trước mình làm thành công nhưng mà sữa đặc có đường gì mà đậm dữ vậy, mình lỡ cho quá tay rồi. Hồ vào không nó có phá hủy được không? Vậy nó không phá hủy được rồi nha các bạn. Vậy mình sẽ đặt tên cái này là kem xoài đi. Nó giống y chang như kem xoài vậy đó. Nó loãng loãng, mình sẽ làm cho nó hơi loãng loãng tí. Trời ơi, tiếc quá đi. Mình thật lòng xin lỗi các bạn luôn á. Nãy chạy đi mua hồ là một lỗi rồi đó. Tiếp theo là bây giờ ẩu tả bỏ nhiều thì nhiều. Mốt mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sữa được đặc có đường sau nhá. Mình sẽ có keo sữa. Và mình sẽ cho accelerator vào. Đó là dung dịch đó các bạn có thể dùng borax hoặc là dung dịch rơ miệng. Bất cứ cái gì mà làm đông slime. Miễn là đông slime được rồi nha các bạn. Mình sẽ trộn đều luôn. Chết mù, hơi cứng rồi. Mình sẽ trộn đều thiệt đều. Tới khi nào sẽ làm với chúng mình hết chín nha. Nó dính lại thì nó gì đó các bạn. Không biết nó có dẻo không nữa. Lần đầu tiên mình làm kết hợp vậy luôn đó các bạn. Lần đầu tiên, mình nói là lần đầu tiên.
Rồi, dính tay nha. Cho một tí nữa ha. Mình sẽ chia sẻ trên Instagram. Trời ơi, chưa gì hết mà ham hố quá, đụng tay vào rồi. Cho nó hơi cứng một tí, nhưng mà mình mò một hồi mình sẽ cho thêm hơi nhiều hơi tí nhân tạo vào để cho thành làm chúng ta nó mềm ra và nó xốp hơn. Mình vẫn chưa có video nào hướng dẫn các bạn làm kem cạo râu hết. Mình hứa mình sẽ làm hướng dẫn các bạn làm kem cạo râu nha. Tiếng cũng không có nghe được đã tai cho lắm. Ôi trời ơi, nó dính hộp keo sữa. Keo sữa phải đặt có đường. Keo sữa, mình đọc tên keo sữa người khác không kìa. Keo sữa rất là đẹp luôn. Ok, video mình hướng dẫn các bạn là kem sò ở đây kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video đừng quên like và share, đừng quên đăng ký và chia sẻ với bạn bè nhé. Bye bye mọi người.